Mời quý vị cùng theo dõi bản tin Trẻ em bơi giữa đường phố Sài Gòn sau cơn mưa lớn. Kính thưa quý vị, chiều ngày 26 tháng 5, một số quận ở thành phố Hồ Chí Minh lại xuất hiện mưa lớn khiến một số tuyến đường ngập sâu. Theo ghi nhận, mưa lớn xuất hiện tại quận 10, quận 5, quận 3, quận Nhất, khiến người dân di chuyển qua các quận trung tâm thành phố Hồ Chí Minh gặp nhiều khó khăn. Tại khu vực quận 5 và quận 10 đã diễn ra hai cơn mưa lớn liên tiếp, gây ngập sâu tại một số tuyến đường như Trần Nhân Tông, Hòa Hảo và các hẻm nối với đường này. Mưa lớn cũng gây ngập tại một khu chợ ở quận 10, nhưng do hoạt động buổi sáng nên không có ảnh hưởng đến các tiểu thương buôn bán tại chợ. Trong cơn mưa thứ hai kéo dài hơn một tiếng, gây ngập cục bộ tại đường Trần Nhân Tông, quận 10, khiến sinh hoạt của nhiều người dân khu vực này đảo lộn. Giao thông qua đây gặp rất nhiều khó khăn vì nước ngập sâu khiến xe chết máy. Sau cơn mưa, các em nhỏ bất chấp xe cộ và nước bẩn vẫn vô tư vui đùa bơi giữa thành phố.